Mẹ bỏ đi khi con trai mới 5 tuổi. 18 năm qua không một tin tức. Nay nhà sắp bị giải tỏa, mẹ lại đột ngột xuất hiện đòi nhận lại con. Điều này khiến người con trai vốn đã nguội lạnh cõi lòng không thể nào chấp nhận. Thậm chí con nói thẳng bà hãy đi càng xa càng tốt. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Tôi chỉ muốn nhận lại con trai tôi. Muốn tìm lại con trai tôi. Tìm thế nào? Bà muốn tìm thế nào? Con trai à? Mẹ nhớ con. Mẹ rất nhớ con. Ngày nào mẹ cũng nhớ con. Bà gọi tôi đến đây không phải là muốn nói cho rõ ràng sao? Con gọi nhiều người đến như vậy, bà nói đi. 18 năm bà không về, bây giờ về là có ý gì? Lúc tôi không có tiền sao bà không về? Tôi 23 tuổi rồi bà mới về. Con trai, mẹ biết mẹ sai rồi. Mẹ biết 18 năm nay đã nợ con. Đừng gọi là mẹ. Tôi không gọi bà là mẹ. Tôi không quen bà. Còn mẹ nữa chứ? Bà có xứng không? Người phụ nữ tóc đã điểm bạc, gương mặt u sầu trước mắt là bà Tần. Chàng trai cao ráo, đẹp trai đối diện là con trai bà, Tiểu Phong. Bà Tần ấm ức nói với người dẫn chương trình rằng năm đó bà bất đắc dĩ phải bỏ nhà ra đi. Lúc đó con trai bà chỉ mới 5 tuổi. Bà thật sự không có khả năng mang con theo bên mình, nên chỉ đành để con lại. Những năm qua, bà phiêu bạt bên ngoài, nếm trải đủ mọi cay đắng, chịu đựng nỗi khổ nhớ mong con. Nay bà đã trở về, con trai lại không chịu nhận bà. Điều này khiến bà Tần không thể nào chấp nhận được. Bà không dám tưởng tượng, nửa đời còn lại không có con trai bên cạnh sẽ sống như thế nào. Không còn cách nào khác, bà đành nhờ đến chương trình. Nhất định phải để con trai cho bà một lời giải thích. Nghe những lời của bà Tần, Tiểu Phong vô cùng kích động và tức giận. Cậu giận dữ mắng bà Tần, nói rằng mình không hề có người mẹ như vậy. 18 năm không một tin tức, như thể đã bốc hơi khỏi thế gian. Bây giờ đột nhiên xuất hiện nói là mẹ của mình. Điều này đúng là nói nhảm. Mấy vị khách mời à? Chẳng phải mấy hôm nay tôi vừa bước ra khỏi nhà là đã thấy bà ta đứng trước cửa. Lên xe buýt thì bà ta cứ bám theo phía sau. Tôi ngồi ở đâu, bà ta lại ngồi kế bên. Một lúc sau lại nói, con trai, mẹ đây. Con trai, mẹ đây. Bà phiền chết đi được. Đến tận cổng công ty, vào trong rồi lại nói với đồng nghiệp của tôi rằng tôi là con trai bà ta. Tôi đã 18 năm không có người mẹ như vậy rồi. Tiểu Phong cho biết mẹ cậu đã biến mất khi cậu mới 5 tuổi. Ký ức của cậu đã sớm mơ hồ, không còn nhớ được dáng vẻ của mẹ ruột. Bây giờ đột nhiên có một người xuất hiện nói là mẹ mình. Điều này thật sự làm cậu giật mình. Thấy mình không chịu nhận, người kia liền tìm đủ mọi cách để làm phiền. Điều này khiến cậu vô cùng khổ sở. Nghe lời Tiểu Phong nói, bà Tần vội vàng giải thích, nói rằng bà thật sự quá nhớ con trai. Hết cách nên mới làm như vậy. Vậy thì năm đó tại sao bà Tần lại không từ mà biệt? Tại sao Tiểu Phong lại nhất quyết không chịu nhận mẹ? 18 năm nay tôi cũng sống rất khổ. Con trai tôi còn nhỏ, nó không biết. Bây giờ nó cũng không hiểu. Tại sao lúc đó tôi lại bỏ nhà ra đi? Có người mẹ nào lại muốn bỏ con mình lại chứ? Đó là vì cha của nó ngày nào cũng uống rượu. Ít nhất ngày phải một chai. Không làm việc, lười biếng. Ngày nào cũng đánh tôi. Được rồi, đừng nói nữa. Vậy tôi hỏi bà một câu. Tại sao bà không mang tôi đi? Bà biết cha tôi là người như vậy. Tại sao bà không mang tôi đi? Con à, con có biết tại sao mẹ không mang con đi không? Mẹ bỏ nhà ra đi, đến một chỗ ở cũng không có. Con có biết không? Cũng không có nhà mẹ đẻ, cũng không có nơi nào để đi. Bà bịa chuyện, bà có tin không? Vậy tôi hỏi bà, 18 năm nay bà ở đâu? Mẹ, bà nói bà không có chỗ ở. Bà đã ở đâu? Mẹ ở. Bà Tân vừa khóc vừa giải thích với Tiểu Phong. Năm đó mẹ bỏ nhà đi, đều là vì cha của con. Cha con không chỉ nghiện rượu mà còn bạo hành gia đình. Mẹ thật sự sợ có một ngày bị cha con đánh chết nên mới chọn cách ra đi. Sở dĩ không mang con đi là vì chính mẹ cũng không có một nơi để ở. Không biết tương lai sẽ ra sao nên mới không dám mang con theo. Đối với lời của mẹ, Tiểu Phong hoàn toàn không tin. Cậu cho rằng tất cả đều là do mẹ cậu bịa ra. Mục đích là để giảm bớt cảm giác tội lỗi của bà, để cậu có thể tha thứ cho bà. Làm sao cậu có thể dễ dàng tha thứ cho bà được? Bà không biết những năm qua cậu đã sống như thế nào đâu. Đã nghe ba chữ đứa con hoang bao giờ chưa? Tôi từ nhỏ đã bị người ta gọi như vậy mà lớn lên. Ba hiểu đó là cảm giác thế nào không? Đứa con hoang, đứa con không có mẹ, đây đều là biệt danh của tôi đấy. Bà có biết tại sao hôm nay tôi lại kích động như vậy không? MC, vâng, tôi xin hỏi các vị một câu. Cả các vị chuyên gia nữa. Vâng, lúc các vị 16 tuổi thì đang làm gì? Đi học, đều đang đi học cả. Đúng vậy, lúc tôi 16 tuổi phải đi rửa bát, rửa đĩa, đi làm thuê rồi, thôi học rồi. Bỏ học sao?
Không có tiền. Tiền sách vở 800 tệ. Không ai cho tôi cả. Phải làm sao? Tự mình kiếm thôi. Tôi, ai có tiền cho tôi chứ? Lúc tôi 16 tuổi phải đến nhà hàng rửa đĩa. Bà đang ở đâu? 800 tệ. Trong nhà không thể nào có được. Tôi phải làm sao đây? Tiểu Phong đau đớn bày tỏ. Cậu từ nhỏ đến lớn lên trong những lời gọi đứa con hoang. Mỗi lần bị bệnh, cậu luôn ảo tưởng nếu có mẹ ở bên thì tốt biết bao. Trong nhà không có tiền đóng học phí, cậu phải đi rửa đĩa kiếm tiền. Nếu không sẽ phải bỏ học. Và nguyên nhân của tất cả những điều này đều là vì sự vô trách nhiệm của người phụ nữ này. Bây giờ cậu đã lớn, có thể tự kiếm tiền sinh sống. Bà ta mới xuất hiện đòi nhận cậu. Đúng là mơ tưởng hão huyền. Tiểu Phong cho rằng mẹ cậu năm xưa bỏ rơi cậu và cha chính là vì nhà nghèo. Bà không chịu nổi cuộc sống đó nên đã tự mình bỏ đi. Bà Tần nói, lúc tôi còn nhỏ, năm tôi 14 tuổi, cha mẹ tôi đi làm thuê gặp tai nạn. Cha mẹ tôi qua đời. Tôi sống cùng ông bà nội từ đó. Ông bà sức khỏe cũng không tốt, tuổi lại cao. Tôi cũng không lấy chồng. Lớn đến năm 31 tuổi, tôi mới nhờ người ta giới thiệu cho cha của nó. Lúc đó nhà họ cũng rất nghèo. Họ có 3 anh em, anh ấy là con cả. Nhà họ cũng nghèo, nhà tôi cũng nghèo. Tôi còn phải chăm sóc ông bà. Người ta đều chê tôi là gánh nặng, cũng không dám cưới tôi. Vì vậy, gặp hoàn cảnh nhà họ như vậy, anh ấy không chê, tôi liền gả cho anh ấy. Bà Tần nức nở kể lể hoàn cảnh gia đình nghèo khó từ nhỏ của mình và quá trình kết hôn với chồng. Bà nói rằng mình rất bất hạnh, 14 tuổi đã không còn cha mẹ. Kết hôn được 3 năm thì ông bà cũng lần lượt qua đời. Bà không còn một người thân nào. Nói đến đây, bà lại muốn khóc, trông có vẻ vô cùng thê thảm. Thế nhưng, màn khóc lóc này của bà Tần lại không nhận được sự đồng cảm của vị chuyên gia. Bà Tần này, tôi nghe mà thấy khó chịu quá. Bà xem, bà nói nãy giờ, không có một giọt nước mắt nào chảy ra. Vậy có gì phải giả vờ khóc chứ? Không phải, chúng ta cứ nói chuyện bình thường đi. Bao năm nay nước mắt tôi đã khóc cạn rồi. Khóc cạn rồi thì ở đây đừng khóc nữa. Không phải, tôi. Nào, bà Tần, để tôi giúp bà. Tiểu Phong có phải là người con trai bà muốn nhận lại không? Nào, Tiểu Phong, cậu nghe bà ấy nói như vậy, cậu có thấy khó chịu không? Tôi rất khó chịu, bà đừng giả vờ nữa, đúng không? Tôi cũng thấy vậy, chúng ta có chuyện gì cứ nói thẳng ra. Bà Tần, chúng ta không cần phải. Bà chê nhà tôi nghèo, chê cha tôi nghèo nên bỏ đi chứ gì. Chúng ta cứ nói chuyện bình thường, đừng nói với giọng nức nở được không? Có thể nói chuyện bình thường được không? Chúng ta kiềm chế cảm xúc một chút được không? Tôi biết có thể bà rất đau buồn, nhưng tôi đoán đây cũng không phải là ngày đầu tiên bà đau buồn. Đã đau buồn bao nhiêu lần rồi? Bà khóc nãy giờ cũng không nặn ra được giọt nước mắt nào. Chúng ta cứ nói cho rõ ràng chuyện này. Hơn nữa, bà thể hiện như vậy, con trai bà nghe cũng không thấy thoải mái. Chẳng phải chúng ta hy vọng cậu ấy có thể chấp nhận bà sao? Bà cứ nói chuyện bình thường được không? Bà Tần, vâng. Theo quan điểm của vị chuyên gia, màn khóc lóc này của bà Tần hoàn toàn là đang diễn. Khóc nửa ngày không thấy một giọt nước mắt. Ngược lại cách nói chuyện của bà còn khiến người khác cảm thấy vô cùng khó chịu. Con trai bà lại càng phản cảm hơn với hành vi này của bà. Về điều này, bà Tần chỉ nói rằng do những năm qua bà đã khóc quá nhiều, nước mắt đã sớm cạn khô, chứ không phải bà cố tình giả vờ. Bà nói với người dẫn chương trình, khi bà và chồng mới kết hôn, mọi thứ vẫn khá bình thường. 1 năm sau thì sinh được con trai, cuộc sống cũng tạm ổn. Nhưng kể từ khi chồng bà làm ăn bị thua lỗ, ông bắt đầu thường xuyên nghiện rượu. Sau khi uống rượu cũng hay đánh đập bà. Ông ấy hùn hạp với người ta mở một quán ăn. Làm được một thời gian, đến cuối năm, quán ăn đó lỗ vốn, làm mất tiền của nhà mình. Bà còn nhớ đã mất bao nhiêu không? Mất khoảng 40.000 tệ. Kết quả là năm sau, ông ấy ra công trường làm cai thầu, trở thành quản đốc. Tự mình nhận một ít việc. Làm đến cuối năm, lỗ ngay hơn 200.000 tệ. Thế là trời đất như sụp đổ. Đúng vậy. Vốn dĩ thấy còn có hy vọng để sống. Lần này thì trời đất như sụp đổ. Bà Tần cho biết,
Trông bà không có năng lực đó, nhưng cứ cố làm những việc mình không giỏi. Kết quả là mới thua lỗ nhiều tiền như vậy. Bà cảm thấy lúc đó không thể sống nổi nữa. Cuối cùng chồng bà còn trút giận lên người bà, nói bà là người mang vận xui, còn ra tay đánh bà. Ông ấy hễ ra tay đánh người là không kể nơi nào, đánh loạn xạ, nhặt được gì là ném cái đó. Vớ được ghế cũng ném, vớ được đầu cũng phang vào đầu, cầm gậy cũng vột vào chân. Không có chỗ nào là không bị đánh. Mấy năm đó trên người tôi lúc nào cũng bầm xanh, đỏ, tím, không có một chỗ nào lành lặn. Có khi mùa hè trời nóng, mặc áo cộc tay ra ngoài, hàng xóm láng giềng thấy đều hỏi: ôi, chị dâu sao thế? Tôi nói tôi bị ngã. Tôi không dám nói, bị chồng đánh ra nông nỗi này. Bà Tần nước mắt nước mũi giàn giụa, tố cáo việc chồng đã bạo hành mình như thế nào, khẳng định chồng bà ra tay không hề có chừng mực, gần như là đánh bà đến chết. Bà Tần cho mọi người biết, Tiểu Phong vốn dĩ còn có một người em, nhưng chính cha của Tiểu Phong trong một lần say rượu đã đánh bà đến sẩy thai. Sau đó bà thật sự không thể chịu đựng nổi, lo sợ một ngày nào đó sẽ bị ông đánh chết, nên mới chọn cách bỏ nhà ra đi. Tất cả đều là hành động bất đắc dĩ, chứ không phải là không cần con của mình. Nghe những lời của bà Tần, Tiểu Phong lại có vẻ mặt bình thản. Cậu hoàn toàn không tin những lời mẹ mình nói. Cậu cho rằng đây đều là những cái cớ để mẹ tự bào chữa. Nếu thật sự như bà nói, vậy tại sao bao nhiêu năm qua bà không có một chút tin tức nào, không một cuộc điện thoại hay tin nhắn hỏi thăm? Vị chuyên gia nói. Vừa nãy lúc Tiểu Phong khóc, tôi thấy mình gần như không thể kìm lòng được. Cậu ấy năm nay 23 tuổi. Cậu ấy không thể chấp nhận được. Tôi năm nay 38 tuổi, tôi cũng không thể chấp nhận nổi. Không chấp nhận được điều gì? Không chấp nhận được tất cả những gì đã trải qua từ nhỏ đến lớn. Nếu những gì cậu ấy nói là sự thật. Vừa rồi tôi đã nghĩ nếu đặt mình vào hoàn cảnh đó, tôi nghĩ nếu là tôi cũng không thể chấp nhận được. Cả đời này tôi cũng không thể nhận bà là mẹ. Đó là tôi nói từ góc độ của Tiểu Phong. Tôi chỉ nói với tư cách một đứa con, không thể chấp nhận được. Cô cũng là phụ nữ, cô đừng nói chuyện không biết đau lưng. Lúc đó nếu đặt cô vào hoàn cảnh gia đình như vậy, gặp phải người đàn ông như thế, cô có thể làm gì? Tôi không chỉ là một đứa con, tôi không phải là con gái nhà người khác. Tôi là con của người ta, nhưng tôi cũng là vợ của người ta, tôi cũng là mẹ của người ta. Từ góc độ của một người mẹ mà nói, tôi nghĩ rằng cả đời này, bà Tần, tôi sẽ không bao giờ làm người giống như bà. Vậy cô nói tôi lẽ ra nên... Không ai nói bà nên bị đánh chết. Trước hết, giữa hạnh phúc và tính mạng, chúng ta phải chọn cách sống sót. Vậy tôi bỏ nhà đi 18 năm. Bà đã có bao nhiêu cơ hội để có thể xoay chuyển tình thế, để làm cho tình cảm mẹ con trở nên tốt hơn. Bà đã có bao nhiêu lần có thể quay về thăm nó. Bà đã không làm. Được rồi, cho dù là không quay về, bà sợ bị đánh. Vậy còn tiền? Tiền thì vẫn có thể gửi về một ít chứ. Quần áo thì vẫn có thể gửi về một chút chứ. Đồ chơi thì vẫn có thể gửi về một chút chứ. Tấm lòng của một người mẹ, bà có thể thể hiện bằng nhiều cách khác nhau mỗi phút mỗi giây. Lời của vị chuyên gia thật sâu sắc. Có lẽ bà Tần thực sự có nỗi khổ mà chúng ta không thể đồng cảm. Nhưng việc bà có thể không hỏi han, không quan tâm suốt bao năm, từ góc độ của một người mẹ, bà ấy chắc chắn đã không làm tròn trách nhiệm. Về điều này, bà Tần vẫn khăng khăng rằng mình không còn cách nào khác. Tất cả đều do cha của Tiểu Phong gây ra. Người dẫn chương trình hỏi bà Tần, vậy tại sao bây giờ bà lại chọn quay về? Bà Tần trả lời, khoảng 2 tháng trước, tôi bị một trận ốm. Tôi một mình nằm ốm ở đó, không ai thăm nom, không có một người thân nào. Lúc đó trong lòng tôi chỉ nghĩ đến con trai. Nghĩ đến con trai. Chỉ cần con trai có thể đứng trước giường mệnh của tôi, hỏi tôi một tiếng, nói một câu, tôi cũng mãn nguyện rồi. Tôi chỉ nghĩ mình phải quay về. Tôi phải quay về gặp con trai một lần. Dù có tìm được con trai có không hiểu tôi đi nữa, dù tôi có chết, tôi cũng mãn nguyện. Được nhìn thấy con trai một lần, tôi cũng mãn nguyện rồi. Bà Tần cho biết, vào lúc bà ốm đau và yếu đuối nhất, bà mới nhận ra tầm quan trọng của việc có người thân bên cạnh chăm sóc. Khoảnh khắc đó, bà vô cùng nhớ con trai. Bà bằng mọi giá phải quay về gặp con trai một lần. Dù có chết cũng không hối tiếc. Không khó để nhận ra, khi con người yếu đuối nhất, vẫn là có gia đình ở bên cạnh thì tốt hơn. Lời giải thích này của bà Tần không hề làm Tiểu Phong lay động.
Cậu cho biết nhiều chuyện mẹ mình nói. Cậu chưa từng nghe qua, cũng không biết bà nói thật hay giả. Để làm rõ sự thật, chương trình đã mời chồng của bà Tần là ông Phạm lên sân khấu. Hai người vừa gặp mặt đã như kẻ thù gặp nhau, mắt đỏ ngầu vì căm hận. Phạm Sinh Lợi, ông đến rồi. Tề Duyệt Dương, bà có ý gì? 18 năm rồi, hôm nay bà về đây, bà muốn làm gì hả? Ông nói xem tôi muốn làm gì? Tại sao tôi không thể quay về? Đây là nhà của tôi, con tôi ở đây, nhà của tôi ở đây. Sao tôi lại không thể về? Tôi nói cho bà biết, bà đã ngoại tình. Ông vu khống, bà không biết xấu hổ à? Ông nói gì với tôi chứ? Đến mặt mũi bà cũng không cần nữa rồi. Ông dựa vào đâu mà nói tôi ngoại tình? Bà tự xem lại mặt mình đi, bà có ngoại tình hay không? Bà tự xem lại mặt mình đi, bà đã qua tay bao nhiêu người rồi? Bà làm gì bà không biết sao? Tại sao tôi phải rời nhà đi? Ông có biết không? Thôi được rồi, ông Phạm, mời ông ngồi. Ông Phạm, bình tĩnh, đừng kích động. Ông đừng có mà đổi trắng thay đen. Bà đã làm gì? Bà chẳng lẽ không biết sao? Bà không còn mặt mũi nữa rồi. Ông Phạm, ông về chỗ trước đi. Nhìn thấy người vợ đã mất tích 18 năm, ông Phạm tỏ ra vô cùng kích động. Ông không bao giờ ngờ rằng sẽ gặp lại vợ tại trường quay của một chương trình hòa giải. Điều này khiến ông tức sôi máu. Ông mắng vợ là đồ không biết xấu hổ, đã đi theo người khác, bây giờ còn mặt dày quay về. Ông hỏi vợ có phải đã già, không còn sức quậy phá nữa, hay là đã bị người khác bỏ rơi, nên bây giờ muốn quay về để con trai nuôi báo cô. Ông Phạm nói với vợ, đúng là mơ tưởng hão huyền. Bà Tần nghe những lời của chồng cũng tức giận bừng bừng. Bà lớn tiếng phản bác, nếu không phải vì chuyện tốt mà ông đã làm, tôi có bị ép phải rời đi không? Ông còn mặt mũi nói tôi sao? Những việc ông đã làm có phải là việc một người đàn ông nên làm không? Bà Tần nói năng đánh thép, đã không còn vẻ mặt ấm ức, đáng thương như lúc đầu. Có lẽ khoảnh khắc này mới là con người thật của bà. Hai người lời qua tiếng lại, căng thẳng như dây đàn. Có thể thấy năm xưa hai người cũng cãi nhau như thế này. Nghe ông Phạm nhắc đến chuyện vợ ngoại tình, người dẫn chương trình không khỏi hỏi rõ ngọn ngành. Ông Phạm nói, giữa vợ chồng có chuyện đó không? Chúng ta đã bao lâu không có chuyện đó rồi? Ba ngày nào cũng nói chồng không ra gì, ngày nào cũng nói chồng không kiếm ra tiền. Chuyện đó của vợ chồng, bà đã bao lâu không cho chồng động vào người rồi? Chúng ta không có mà. Chúng ta không hề có chuyện đó. Bà coi thường tôi, còn không cho tôi. Tôi xin phép, điều này hơi tế nhị. Tôi hiểu rồi, ông Phạm. Ở đây còn có cả các chị em phụ nữ. Tôi không thể bỏ qua chuyện này. Chuyện này ông nói trước mặt con trai. Thật sự có chút. Trước mặt con trai tôi cũng không thể. Con phải làm những chuyện này. Ông nói ra, ông Phạm. Nếu tôi không nói ra, làm sao mọi người biết bà đã ngoại tình? Bà tìm người đàn ông khác. Bà mới 18 năm không quay về. Đó là cha của ông. Bà không tìm người khác. Vậy bà đã làm gì? Ông là đồ vu khống. Ông ngồi đây, trước mặt mọi người, ông sỉ nhục tôi. Ông Phạm cho biết, kể từ khi ông làm ăn thua lỗ, thái độ của vợ đối với ông ngày càng tệ. Hở ra là chửi bới, chế giễu ông. Sau đó, về phương diện đời sống vợ chồng, bà càng không cho phép ông động vào người. Sau đó thì bỏ đi biệt tăm. Điều này không thể không khiến ông Phạm nghi ngờ vợ mình đã bỏ đi theo người đàn ông khác. Nghe lời chồng nói, bà Tần lập tức phản bác, nói rằng lúc đó bà chỉ vì sợ chồng đánh nên mới chọn cách rời đi để ra ngoài làm thuê. Bây giờ chồng nói mình như vậy, đây rõ ràng là một sự sỉ nhục đối với bà. Bà hoàn toàn không thể chấp nhận. Người dẫn chương trình hỏi ông Phạm, ông nói vậy có bằng chứng không? Hay chỉ là suy đoán của cá nhân ông? Chuyện này không thể tùy tiện vu khống. Sau khi trút giận xong, ông Phạm lúc này cũng đã bình tĩnh hơn một chút. Ông nói với người dẫn chương trình, chính những hành vi của vợ đã khiến ông có suy nghĩ như vậy. Còn thực hư thế nào thì chính ông cũng không chắc chắn. Người dẫn chương trình tiếp tục hỏi ông Phạm về việc vợ tố cáo ông có hành vi bạo hành gia đình năm xưa. Ông có thừa nhận những chuyện này không? Ông Phạm cho biết mình đúng là có lỗi. Lúc đó chủ yếu là do nóng giận, vợ lại cứ luôn chửi bới ông, khiến ông không còn chút thể diện nào. Trong lúc nóng nảy mới ra tay. Tuy nhiên, ông không biết lúc đó vợ đang mang thai. Chuyện này là ông đã làm sai. Nhưng ông Phạm cho rằng việc vợ đột nhiên xuất hiện lúc này là có mục đích không trong sáng. Bà ta chắc chắn biết chuyện nhà sắp giải tỏa đền bù nên mới quay về. Bà Tần, vậy lúc bà quay về là để đòi nhà của mình? Đúng vậy, phân nhà mà bà đáng được hưởng, đúng không? Đúng vậy, ban đầu là tôi xây nhà trước, nhà của tôi phải để lại cho con trai tôi chứ. Bây giờ tôi không có nhà rồi, thấy trong thôn giải tỏa, không có nhà rồi, còn tiền đền bù nữa. Bà nói gì? Ông nói tôi nói gì? Bà vừa nói cái gì? Bà nói lại xem nào. Bà có đóng góp đồng nào không? Tôi ăn của ông mà. Bà có góp gạo thổi cơm không? Đừng tranh cãi nữa bố. Đừng cái nữa, đừng hòng. Chúng ta về chỗ trước, đừng hòng nhé. Không có cửa đó. Đừng nói nữa, nhắc đến nhà là kích động. Chúng ta về chỗ trước. Bà có nghe không? Căn nhà đó là tôi bỏ tiền ra xây. Thì sao? Bây giờ nhà của bà có đáng tiền không hả? Vợ của ông không đồng ý. Được. Ông xem tôi là ai? Bà là ai?
Bà không có quan hệ gì với tôi. Không có quan hệ, vậy trả lại nhà cho tôi, trả lại tiền đền bù giải tỏa cho tôi, đừng cãi nhau nữa. Nhắc đến căn nhà, bà Tân trở nên vô cùng kích động. Bà không màng đến hoàn cảnh, đứng bật dậy, định xông qua để tranh luận với chồng. Sự thay đổi lớn đến vậy, khiến người dẫn chương trình cũng phải thốt lên. Bà Tân, bà hãy bình tĩnh lại đi. Thật sự là, trong suốt thời gian trước đó, tôi vẫn luôn nói đỡ cho bà. Kể cả khi các vị chuyên gia nói, hy vọng bà bình tĩnh, tôi vẫn nói với họ rằng, đừng nói chuyện không biết đau lưng. Nhưng ngay lúc này, điều tôi thấy hoàn toàn khác với lúc nãy. Trước khi ông Phạm đến, bà như một người khác vậy. Bà đột nhiên từ một người phụ nữ mắt tấm lệ, một bà lão đáng thương oan ức, biến thành một, tôi nói không hay, biến thành một người khiến người khác không ưa nổi, một người đàn bà oán hận. Phải, bà có lý do của mình. Nhưng khi tôi quay mặt lại, nhìn bà, trong mắt bà hằn lên những tia máu đỏ. Trừng đôi mắt ấy, tôi dường như đã thấy được người phụ nữ trẻ của 18 năm trước. Nếu lúc đó bà ở nhà cũng có bộ dạng này, thì quả thật không đẹp chút nào. Hành vi thay đổi 180 độ của bà Tần khiến mọi người không khỏi nghi ngờ về mục đích thực sự khi bà quay về. Mặc dù bà luôn miệng nói là vì muốn quay về tìm con trai, nhưng lúc này lại vì vấn đề nhà cửa mà ngay trước mặt con trai cãi nhau một trận kịch liệt với chồng, hoàn toàn không để ý đến cảm xúc của con. Nghe bà Tần yêu cầu chia tiền đền bù, ông Phạm lập tức nói, đừng hòng. Cho dù ông có đồng ý, người vợ hiện tại của ông cũng sẽ không đồng ý. Thì ra, sau khi bà Tần rời đi được 3 năm, ông Phạm đã trình báo lên tòa án về việc bà mất tích và nộp đơn xin ly hôn. Sau đó, ông đã quen người vợ hiện tại. Hai người đã có với nhau một cô con gái. Nghe sự thật rằng mình và chồng đã ly hôn, bà Tần tỏ ra không thể tin nổi. Vì thiếu kiến thức pháp luật, bà không biết rằng một người cũng có thể ly hôn. Sau khi nghe luật sư tại hiện trường giải thích, bà cuối cùng cũng đành phải chấp nhận sự thật. Bây giờ bà chỉ muốn chồng cũ trả lại cho bà phần tiền đền bù giải tỏa mà bà đáng được hưởng. Vậy tại sao bà Tần lại chắc chắn như vậy, rằng tiền đền bù phải có phần của mình? Thì ra căn nhà bị giải tỏa năm xưa là do bà Tần và ông Phạm cùng nhau góp tiền xây dựng. Bà Tần năm đó đã mang 100.000 tệ từ nhà mẹ đẻ qua, cộng với 60.000 tệ của ông Phạm, mới xây được căn nhà. Vì vậy, bây giờ bà Tần mới rất tự tin, đòi chồng cũ tiền đền bù. Tuy nhiên, khi vợ hiện tại của ông Phạm, bà Trịnh, lên sân khấu, bà lại cho rằng căn nhà không liên quan gì đến bà Tần. Số tiền này, bà thấy là của nhà bà, hay là có phần của bà ấy? Là của nhà chúng tôi, của chúng tôi, con trai và con gái nữa. Căn nhà này, tôi về nhà này đã 13 năm rồi. Bà có giỏi thì lấy đi. Tôi đã cho bà 18 năm cơ hội, để rồi bà lợi dụng một kẽ hở. Con cũng là của bà, giải tỏa cũng là của bà. Cái gì là của bà chứ? Là tôi xây dựng nên tất cả. Tôi đi đâu làm gì thì có liên quan gì đến bà? Bà bây giờ không còn trách nhiệm gì nữa. Tôi phải sống chết với bà. Tôi trong sạch. Bà đừng nói nữa. Bà Trịnh cho biết bà Tần đã mất tích 18 năm, còn mình đã về làm dâu nhà này được 13 năm. Mình đã nuôi nấng Tiểu Phong, còn sinh cho nhà họ Phạm một cô con gái. Căn nhà này chắc chắn thuộc về gia đình hiện tại của mình. Bà Tần muốn quay về cướp đoạt là điều không tưởng. Nghe những lời của bà Trịnh, bà Tần tức đến nổ phổi. Bà mắng bà Trịnh, nhà là do tôi bỏ tiền ra xây, dựa vào đâu mà không có phần của tôi? Nếu không phải cô chen chân vào, ở đây làm gì có chỗ cho cô lên tiếng? Con dám nói con trai là của cô, cái gì cũng là của cô còn biết xấu hổ không? Cuộc tranh cãi nảy lửa của hai người lại một lần nữa khiến không khí hiện trường trở nên căng thẳng. Người dẫn chương trình nói với bà Tần, vấn đề nhà cửa sẽ do pháp luật phân xử công bằng, chứ không phải xe mai to mồm hơn là có thể giành được. Cần phải bình tĩnh. Vậy căn nhà rốt cuộc có còn phần của bà Tần không? Nếu có, bà sẽ được chia bao nhiêu? Ông Phạm nói, tôi không phải là người độc ác vô lý. Lúc ly hôn, trong lòng tôi thật sự, bà ấy dù sao cũng có nhiều khúc mắc trong lòng, cũng không tin tôi. Lúc ly hôn, tôi đã nói với luật sư, tôi kể lại hoàn cảnh gia đình mình. Căn nhà này là do lúc đó vợ cũ của tôi, lúc đó không thể nói là vợ tôi, chúng tôi hai người cùng nhau xây. Luật sư nói, cái này của ông, để phòng trường hợp bà ấy quay về. Luật sư đã làm cho tôi một thủ tục. Thủ tục gì? Chính là nói rằng căn nhà này, bất kể khi nào bà ấy quay về, cũng có một nửa là của bà ấy. Ông Phạm cho biết, ông không phải là người vong ân bội nghĩa. Mặc dù vợ đối xử không tốt với mình, nhưng ông không hề có ý định chiếm đoạt lợi ích của bà. Thì ra, lúc ông Phạm nộp đơn ly hôn, ông đã nghĩ đến vấn đề nhà cửa. Ông đã cam kết và ký thỏa thuận với luật sư.
Nếu vợ quay về, sẽ chia cho bà một nửa căn nhà. Lúc đó, giá trị căn nhà là 360.000 tệ. Vậy nên bà Tần được chia 180.000 tệ. Vì bà Tần không có người thân nào khác, nên số tiền này vẫn do chồng cũ, ông Phạm giữ hộ. Luật sư cho biết, còn việc sau này căn nhà được giải tỏa thì không còn liên quan gì đến bà Tần nữa. Bởi vì việc phân chia tài sản của họ đã được thực hiện ngay khi quyết định ly hôn chính thức có hiệu lực. Mọi thứ đã được phân định rõ ràng. Nghe những lời của chồng cũ và luật sư, bà Tần tuy không cam tâm, nhưng cũng không thể nói gì hơn. Dù sao 180.000 tệ vẫn tốt hơn là không có gì. Tuy nhiên, bà Trịnh lại không nghĩ như vậy. Bà bày tỏ sự phản đối kịch liệt. Luật sư nói thì sao? Điều đó không ổn. Tôi không đồng ý. Tôi không thể chấp nhận điều này. Tôi còn có con gái và cả con trai. Tôi không thể nào đồng ý. Ý là tài sản mà hai vợ chồng tôi đã tích lũy. Cô không đồng ý. Cô nhìn lại xem mình là ai. Cô có quyền gì chứ? Có con cái không? Tôi là vợ của anh ấy. Cô nói xem tôi là ai? Ngậm miệng lại đi. Cô là cái thá gì? Tôi là bà chủ. Cô là bà chủ. Cô chỉ là đứa nhỏ nhất. Cô chỉ đáng vài đồng lẻ. Nghe những lời cay nghiệt mà đối phương dành cho mình, bà Trịnh uất ức bày tỏ mình đã hy sinh bao nhiêu cho gia đình này. Ngày nào cũng bận rộn lo toan. Còn người kia thì ở ngoài kia, tự do vui vẻ bao nhiêu năm, bây giờ đột nhiên quay về, muốn lấy đi một khoản tiền lớn từ gia đình của tôi nhất định không đồng ý. Thật sự quá đáng lắm rồi. Hiểu được tâm trạng của vợ mình lúc này, ông Phạm vừa an ủi vợ, vừa cố gắng giải thích lý lẽ. Nhưng lúc này bà Trịnh làm sao có thể nghe lọt tai. Thấy chồng nhất quyết muốn đưa cho đối phương 180.000, bà Trịnh tức giận bỏ đi khỏi hiện trường và để lại lời đe dọa, nếu chồng dám đưa tiền, tôi sẽ ly hôn với ông luôn. Ông Phạm nói với người dẫn chương trình, vợ mình là người miệng cứng nhưng lòng mềm. Đến lúc đó mình sẽ về nhà, nói chuyện tử tế với cô ấy là được, không cần lo lắng quá. Nhìn mấy người tranh cãi lâu như vậy, mọi người suýt quên mất mục đích cầu cứu hôm nay. Bà Tần muốn con trai nhận lại mình. Con Tiểu Phong ở bên cạnh lặng lẽ lắng nghe suốt thời gian qua. Cuộc trò chuyện giữa mấy người chứa đựng quá nhiều thông tin, khiến cậu ấy ngay lập tức thay đổi nhận thức đơn giản trước đây về mẹ. Cậu luôn nghĩ mẹ bỏ đi vì chê bố mình nghèo nên mới rời bỏ gia đình. Nhưng giờ đây, mọi chuyện không đơn giản như cậu nghĩ. Điều này khiến cậu vô cùng mâu thuẫn trong lòng. Lúc này, bà Tần lại nói với Tiểu Phong, mình tranh giành số tiền này không phải cho bản thân, mà là cho con trai. Và những năm qua mình cũng đã tiết kiệm được khoảng 300.000. Tất cả đều là để dành cho con. Bà biết tiền không thể bù đắp được mọi thứ trong quá khứ. Con trai hôm nay trước mặt mọi người, mẹ xin lỗi con. Là mẹ đã sai rồi. Là mẹ đã có lỗi với con suốt những năm qua. Trước mặt cha con, mẹ thừa nhận mẹ đã sai. Mẹ nói với con một lời xin lỗi. Mẹ là bậc cha mẹ, không thể quỳ gối trước con. Mẹ xin cúi đầu trước con. Xin con hãy tha thứ, được không? Bà Tần trước mặt mọi người đã cúi đầu trước con trai mình. Có thể nói hành động này rất chân thành. Điều này đủ để thấy bà thật lòng muốn hàn gắn mối quan hệ mẹ con. Vậy mọi người nghĩ Tiểu Phong có nên tha thứ cho bà Tần và chấp nhận người mẹ này không? Các bạn hãy để lại bình luận của mình. Và chúng ta hãy cùng xem kết quả cuối cùng. Mẹ thật sự đã có lỗi với con suốt 18 năm. Mẹ chỉ cầu xin con tha thứ cho mẹ. Mẹ không cầu xin con nuôi dưỡng mẹ. Mẹ thật lòng cầu xin con tha thứ cho mẹ, thấu hiểu cho mẹ. Con có thể thấu hiểu không? Có thể tha thứ cho mẹ không? Đỡ bà ấy dậy đi. Con trai, mẹ thật sự sai rồi. Mẹ thật sự chỉ cầu xin con tha thứ cho mẹ. Màn bày tỏ chân tình cuối cùng này của bà Tần đã khiến Tiểu Phong nhất thời bối rối. Cậu không ngờ rằng mẹ mình để cầu xin sự tha thứ lại có thể hạ mình đến vậy. Trái tim băng giá của cậu lúc này cũng đã tan chảy phần nào. Sự căm hận của cậu đối với mẹ cũng dần vơi đi. Cuối cùng, dưới sự động viên của cha, cậu đã bước được bước đầu tiên ấy. Thấy con trai chịu chấp nhận mình, bà Tần vừa vui mừng vừa xấu hổ, lao vào lòng con trai khóc nức nở. Lúc này, bà cuối cùng cũng đã rơi những giọt nước mắt hạnh phúc. Hy vọng sau này bà sẽ thực sự làm như những gì mình đã nói, dùng hành động để chứng minh tình yêu của mình dành cho con trai. Trên đời này có quá nhiều bậc cha mẹ bất đắc dĩ, nhưng dù bất đắc dĩ đến đâu, hy vọng đó không bao giờ trở thành lý do để bỏ rơi con cái. Video kỳ này xin kết thúc tại đây. Qua câu chuyện này, các bạn có những ý kiến gì? Hãy bày tỏ để mọi người cùng biết nha. Nếu thấy hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký kênh nữa nhé. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.